Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để mà có thể khuếch đại cái âm lượng trong máy tính. Chẳng hạn như là mình có một video ở đây, đấy, âm lượng nó đã ở mức tối đa rồi và âm lượng ở đây cũng ở mức tối đa rồi, nhưng mà mình vẫn muốn cho nó mở to hơn nữa. Thì đây sẽ là cách. Đầu tiên các bạn tải file mà mình đã để ở phần mô tả video. Sau đó các bạn chuột phải giải nén. Rồi, giải nén ra và các bạn cài đặt như bình thường. Khúc này không có gì cả. Rồi, có một lưu ý là sau khi các bạn rồi ở bước cuối cùng này nè, các bạn không được nhấp vào đây nha, các bạn để nguyên và bạn finish thôi. Sau đó nó sẽ tạo ra với các bạn một cái biểu tượng, bạn chuột phải chọn vào Open File Location. Rồi tại đây các bạn vô crack, rồi các bạn copy cái version này qua và bạn chọn continue để crack. Rồi như vậy là đã crack xong rồi này, tắt đi và bạn mở lên. Đây, khi mà mở xong thì âm lượng mặc định sẽ là 500%, các bạn nhỏ xuống khoảng 150 tới 200 là được rồi.